ATV, viết tắt của Average Transaction Value, là DApp được xây dựng nhằm đo lường giá trị giao dịch trung bình trong toàn bộ hệ sinh thái Interlink. Đây không chỉ là một công cụ thống kê mà còn phản ánh mức độ hoạt động của nền kinh tế số đang hình thành trên blockchain. Khi ngày càng nhiều người dùng mua bán sản phẩm, sử dụng dịch vụ và thanh toán bằng đô la ETL, dữ liệu từ ATV sẽ cho thấy sự tăng trưởng của các giao dịch thực tế. Điều này giúp cộng đồng và các nhà phát triển có thêm cơ sở để đánh giá hiệu quả hoạt động của hệ sinh thái. ATV cũng thể hiện định hướng của Interlink trong việc xây dựng blockchain gắn với các hoạt động kinh doanh và thương mại thực tế. Khi số lượng DApp và doanh nghiệp tăng lên, giá trị giao dịch được ghi nhận sẽ góp phần phản ánh sức mạnh và tiềm năng phát triển lâu dài của mạng lưới.